Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn một chủ đề làm người tử tế trong một thế giới vội vàng. Thân mời các bạn cùng mình lắng nghe nhé. Thế giới này đi rất nhanh, chúng ta đang sống trong một thế giới mà mọi thứ đều diễn ra rất nhanh, nhanh đến mức nhiều khi chúng ta chưa kịp hiểu mình đang cảm thấy gì thì đã phải tiếp tục bước tiếp. Chúng ta vội trả lời tin nhắn dù trong lòng chưa sẵn sàng nói chuyện, vội hoàn thành công việc dù cơ thể đã mệt từ lâu, vội chứng minh rằng mình đang ổn. Bởi vì dường như trong thế giới này, việc thừa nhận mệt mỏi đôi khi bị xem là yếu đuối. Chúng ta đi nhanh đến mức không còn thời gian để tự hỏi mình có thật sự ổn không, và cũng không còn đủ chậm để nhìn sang bên cạnh để nhận ra rằng người đối diện có thể cũng đang gồng mình giống như mình vậy. Mọi thứ ngày nay được đo bằng tốc độ, nhanh là giỏi, chậm là tụt hậu. Và trong một thế giới như thế, làm người tử tế đôi khi bị xem là chậm chạp, thậm chí là ngây thơ. Người tử tế thường không chen lên trước, họ nhường đường, họ lắng nghe, họ suy nghĩ trước khi nói ra điều gì đó. Họ chọn không làm tổn thương người khác, ngay cả khi việc đó có thể giúp họ tiến nhanh hơn một chút. Và vì thế họ dễ cảm thấy mình bị bỏ lại phía sau. Không phải vì họ kém cỏi, mà vì họ đang tham gia vào một cuộc đua mà sâu trong lòng họ chưa từng thật sự muốn chạy. Nhưng có lẽ điều khiến chúng ta kiệt xuất không phải là vì thế giới này quá nhanh, mà vì chúng ta đã cố ép mình chạy theo một nhịp sống không dành cho mình. Chúng ta tự thúc mình phải nhanh hơn, phải mạnh hơn và phải giỏi hơn mỗi ngày, trong khi sâu bên trong, điều ta thật sự cần đôi khi chỉ là chậm lại một chút để thở. Và chúng ta mệt không hẳn vì làm quá nhiều việc, mà vì chúng ta không còn sống đúng với nhịp của chính mình. Khi mọi thứ đều bị thúc ép, ta quên mất rằng con người không phải là máy móc, mà chúng ta cần những khoảng lặng để phục hồi, cần sự tử tế để cảm thấy an toàn, và cần thời gian để hiểu mình đang trở thành ai trong hành trình này. Làm người tử tế trong một thế giới vội vàng không phải là yếu đuối, mà đó là một lựa chọn có ý thức. Là khi bạn biết mình hoàn toàn có thể nhanh hơn, sắc bén hơn và lạnh lùng hơn, nhưng vẫn chọn chậm lại. Không phải vì bạn kém cạnh, mà vì bạn không muốn đánh đổi sự bình yên và nhân cách của mình để đổi lấy vài bước đi tiếp. Tử tế là khi bạn không để tốc độ của thế giới quyết định cách bạn đối xử với con người, là khi bạn vẫn giữ được sự mềm mại trong một môi trường mà ngày càng khắc nghiệt, là khi bạn hiểu rằng đi chậm hơn không có nghĩa là đi sai hướng, chậm lại một chút không khiến bạn thua cuộc. Đôi khi đó chính là cách bạn tự bảo vệ mình, cũng là cách bạn âm thầm trưởng thành. Và ai chọn im lặng vì không đủ mạnh để phản kháng. Tử tế không phải là yếu đuối. Có một hiểu lầm rất phổ biến trong thế giới này: người tử tế là người yếu đuối. Người ta thường nghĩ rằng ai sống nhẹ nhàng thì dễ bị tổn thương, ai không hơn thua thì dễ bị lấn át, ai chọn im lặng vì không đủ mạnh để phản kháng. Nhưng sự thật thì ngược lại, tử tế không đến từ sự yếu ớt. Tử tế đòi hỏi rất nhiều sức mạnh bên trong, bởi vì để tử tế, bạn phải đủ vững vàng để không bị cuốn theo sự khắc nghiệt xung quanh. Tử tế là khi bạn hoàn toàn có thể lạnh lùng nhưng vẫn chọn nhẹ nhàng, là khi bạn có đủ khả năng đáp trả nhưng vẫn chọn giữ lại một chút nhân ái cho người đối diện. Không phải vì bạn sợ, mà vì bạn hiểu rằng không phải trận chiến nào cũng cần phải thắng. Trong một thế giới đầy cạnh tranh, việc hơn thua đôi khi được xem là thước đo của giá trị. Người ta được dạy phải sắc bén, phải nhanh, phải mạnh, phải giành lấy phần hơn nếu không muốn bị bỏ lại phía sau. Nhưng người tử tế là người dám đi ngược lại dòng chảy đó. Họ có thể hơn thua nhưng vẫn chọn không làm đau người khác chỉ để chứng minh mình đúng. Và họ hiểu rằng chiến thắng bằng cách tổn thương người khác không bao giờ là chiến thắng trọn vẹn. Tử tế cũng không có nghĩa là để ai đó cũng thích bạn, và nó càng không phải là để sống để làm hài lòng tất cả mọi người. Ngược lại, tử tế đôi khi đồng nghĩa với việc bạn sẽ bị hiểu lầm, bị cho là quá hiền, bị cho là không đủ tham vọng, bị cho là không hợp với thế giới đang
chạy quá nhanh. Nhưng tử tế ở tầng sâu hơn là khi bạn không đánh mất chính mình chỉ để được chấp nhận, là khi bạn đủ tỉnh táo để nhận ra rằng việc làm vừa lòng tất cả mọi người có thể khiến bạn không yêu thích, nhưng cũng rất dễ khiến bạn kiệt quệ. Tử tế là khi bạn biết đặt ranh giới, biết nói không khi cần, biết lùi lại để bảo vệ cho sự bình yên của mình, không phải bằng sự gay gắt mà bằng sự rõ ràng và tôn trọng. Trong cuộc sống đã quá mệt mỏi, tử tế không phải là gánh nặng, nó là một dạng can đảm để không trở nên cay nghiệt, can đảm để không để nỗi đau của mình biến thành tổn thương cho người khác. Và trên hết, tử tế là cách bạn chọn sống sao cho mỗi ngày trôi qua bạn vẫn có thể nhìn lại chính mình mà không phải hối tiếc, không vì đã quá lạnh lùng, không vì đã quá tàn nhẫn, mà vì bạn đã đủ mạnh để sống đúng với những giá trị mà mình tin tưởng. Tử tế không phải là yếu đuối, đó là sức mạnh của một người đã hiểu mình và không còn cần phải chứng minh điều đó bằng cách làm đau lòng ai khác. Tử tế trong những điều rất nhỏ. Chúng ta thường nghĩ rằng tử tế phải là một điều gì đó thật lớn lao, phải là giúp đỡ ai đó trong một hoàn cảnh đặc biệt, phải là hy sinh, là cho đi, là làm điều gì đó khiến người khác phải nhớ đến. Nhưng thực ra, phần lớn sự tử tế trong đời sống lại không ồn ào như vậy. Nó không cần sân khấu, không cần lời khen và cũng không cần ai ghi nhận. Tử tế nhiều khi chỉ nằm trong những việc rất nhỏ, nhỏ đến mức nếu không để ý, ta sẽ nghĩ rằng nó chẳng có gì đặc biệt. Đó là khi bạn chọn không nặng lời, dù trong lòng đang cáu, dù một ngày của bạn đã đủ mệt mỏi rồi. Không phải vì bạn không có quyền bực bội, mà vì bạn hiểu rằng trút giận lên người khác chỉ khiến mọi thứ trở nên nặng nề hơn. Tử tế là khi bạn lắng nghe trọn vẹn khi ai đó đang nói chuyện, không vừa nghe vừa cầm chiếc điện thoại, không cắt ngang để kể câu chuyện của mình, chỉ đơn giản là ở đó cho người đối diện cảm thấy rằng họ đang được nhìn thấy và được sự tôn trọng. Tử tế cũng là khi bạn giữ lời hứa, kể cả khi chẳng có ai kiểm tra, kể cả khi không ai biết bạn có làm hay không. Bởi vì sự tử tế thật ra không nằm ở ánh mắt của người khác, mà nằm ở cách bạn đối xử với chính mình khi không ai nhìn thấy. Có những ngày bạn không cứu được ai cả, bạn cũng không làm được gì lớn lao, bạn không truyền cảm hứng cho ai, cũng không thay đổi được ai cả. Và điều đó hoàn toàn ổn, bởi vì có những ngày chỉ cần bạn không làm ai tổn thương thêm thì hôm đó đã là một ngày tử tế rồi. Không phải ngày nào chúng ta cũng mạnh mẽ, cũng không phải ngày nào chúng ta cũng dư năng lượng để cho đi. Có những lúc việc không làm điều gì tệ hơn đã là một nỗ lực rất lớn. Tử tế không phải là ép mình phải tốt đẹp mọi lúc, nó là sự lựa chọn tỉnh táo giữa những khoảnh khắc rất đời, là khi bạn dừng lại một chút trước khi nói ra lời có thể làm đau ai đó, là khi bạn chọn im lặng thay vì phản ứng vội vàng, là khi bạn cho phép mình chậm lại để không mang sự mệt mỏi của mình trút lên người khác. Trong một thế giới đã quá ồn ào và vội vã, những điều tử tế nhỏ bé ấy chính là cách chúng ta giữ lại phần người của mình. Và có lẽ chúng ta cũng không cần phải trở thành một người anh hùng trong mắt ai cả. Chỉ cần mỗi ngày trôi qua, bạn vẫn có thể nói với lòng mình rằng hôm nay mình đã sống đủ nhẹ nhàng rồi, thế là đủ. Tử tế là một sự can đảm âm thầm trong cuộc sống luôn chuyển động không ngừng, nơi con người dễ bị cuốn vào vòng xoáy của sự vội vã, cạnh tranh và những toan tính cá nhân. Việc lựa chọn sống tử tế thực sự là một dạng can đảm rất âm thầm. Đó không phải là sự can đảm của sự ồn ào, không cần phô trương hay tìm kiếm sự công nhận từ người khác. Trái lại, đó là sự kiên định lặng lẽ, được thể hiện qua từng hành động nhỏ mỗi ngày. Sống tử tế không đồng nghĩa với yếu đuối, mà là biểu hiện của nội lực vững vàng. Khi bạn giữ cho mình sự ngay thẳng giữa những cám dỗ, chọn trung thực thay vì dễ dãi, chọn trách nhiệm thay vì né tránh, là bạn đang thể hiện một bản lĩnh đáng quý. Có thể sẽ không có ai đó đứng ra khen ngợi hay ghi nhận những điều đó, nhưng chính bạn hiểu rõ giá trị của việc không phản bội lại chính mình. Trong suốt hành trình ấy, kỷ luật đóng vai trò như một chiếc neo giữ bạn không bị trôi dạt. Kỷ luật trong suy nghĩ, trong hành động và trong cách
đối xử với người khác giúp bạn duy trì được sự nhất quán giữa những điều mà bạn tin và điều bạn làm. Điều này không hề dễ dàng, đặc biệt là xung quanh là những lựa chọn nhanh hơn, dễ dàng hơn nhưng lại đánh đổi bằng việc đánh mất nguyên tắc cá nhân. Tử tế vì thế không phải là điều hiển nhiên mà là một quyết định được lặp đi lặp lại mỗi ngày. Đó là khi bạn vẫn chọn cư xử đàng hoàng dù không ai nhìn thấy, bạn vẫn giữ lời hứa dù không ai nhắc nhở, vẫn đối xử chân thành dù có thể không nhận lại điều tương xứng. Chính là những lựa chọn âm thầm ấy đã tạo nên giá trị thật của một con người. Và cuối cùng, sự tử tế không cần những ánh đèn sân khấu, nó không cần lời tán dương để tồn tại, nhưng chính sự lặng lẽ ấy để nên sức mạnh bền bỉ, giúp con người đứng vững giữa một thế giới nhiều biến động. Và có lẽ trong tất cả các dạng can đảm thì việc kiên trì sống tử tế mỗi ngày chính là một trong những điều mà đáng trân trọng nhất. Nếu bạn đang nghe video này và vẫn cố gắng sống tử tế giữa nhiều điều không dễ chịu thì mình mong bạn rằng bạn không chậm, bạn cũng không lạc hậu, bạn chỉ đang giữ một điều rất quý trong một thế giới mà đang quên nó đi rất nhanh. Cảm ơn các bạn đã ở đây. Nếu hôm nay bạn vẫn chọn tử tế dù chỉ một chút thôi thì thế giới này đã tốt hơn rồi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé.